Ôi, chào mừng mọi người đã đến với nước Anh ha. Along the breezes falling down, my fair lady. Chào mừng đến với Manchester. Ấn tượng nhất là cái tháp Big Ben. Sao anh không có khó lắm đâu mọi người, rất là dễ luôn. Gặp được anh bạn thật là tuyệt vời. Chào mừng từ Birmingham. Được lên kênh của Phao Ca Xe Dịch mình rất là vui. Và đây chính là chương trình tour Scotland, xứ Wales và nước Anh. Công ty đã cho nhập cảnh ở Edinburgh, sau đó chúng ta sẽ đi xe qua Glasgow rồi sẽ từ từ xuống London. Và sáng nay thì Phao Ca đang có mặt tại thành phố Edinburgh, đó chính là thủ phủ của vùng Scotland. Scotland nằm ở phía bắc của nước Anh ha. Thật ra mình cũng rất là phân vân, không biết là nên gọi là Britain hay là British hay là England hay là UK. Thì đó không biết kêu làm sao hết trơn á, rất là nhiều tên gọi như vậy. Và bây giờ đây chính là Calton Hill. Nơi đây thì chúng ta sẽ có tầm nhìn bao quát thành phố của Edinburgh. Sau lưng mình đó chính là một cái lâu đài Edinburgh. Khung cảnh ở đây có gì đó rêu phong cổ điển của vùng Scotland. Nhìn nó đen đen mà nó bị ố ố lên đấy. Trong những cái thời tiết mùa xuân thế này thì lúc nào nước Anh cũng âm u hết. Thời tiết từ 4 tới 10 độ C. Lúc nào cũng chuyển mưa mà tự nhiên sáng nay mình tới cái nắng chói chang lên. Làm mang cả một bầu không khí ấm áp đến vùng Edinburgh này. Nếu đi vào những mùa cuối xuân là tháng 4 thì mọi người sẽ được thấy rất là nhiều hoa tulip. Đây, một bông. Thấy sự khác biệt giữa những cái đoàn khách phương Tây với những cái đoàn khách châu Á cũng như là Việt Nam mình là như thế nào. Khách châu Âu thì người ta sẽ thích đi vô những cái di tích. Ở đây là phía trước của dinh thự hoàng gia của quý tộc Edinburgh. Người ta thì đứng để nghe lịch sử, còn đoàn Việt Nam mình thì thích chụp ảnh. Mà cái cách chụp ảnh của người Tây với người ta cũng khác nhau nữa nha. Người Tây thì người ta sẽ chụp cảnh không à. Còn mình đó là phải chụp hình dính mình vô thì mình mới chịu. Đã chụp được mình mà. Ai bắt là chụp được đi, kệ người ta, cái chụp cả người đi. Mọi người xem là du khách đang chụp hình với một bức tượng của một chú chó cực kỳ nổi tiếng, một trong những chú chó nổi tiếng nhất trên thế giới. Chú chó Buddy tại Edinburgh. Bé nó đợi năm 16 tuổi. Chú chó Buddy này mất năm 16 tuổi. Đây là một cái nghĩa trang và chú chó này đã dành 16 năm ở trong cái nghĩa trang này bên cạnh mộ của chủ nhân của mình. Chú chó này rất là nổi tiếng trên thế giới, giống như là chú chó ở Nhật vậy đó. Đặc trưng đây là mọi người sẽ thấy những người đàn ông mặc váy mà là đi thổi kèn. Đây là phố cổ của đường đi bộ trung tâm của Edinburgh nha mọi người. Rồi. Cảm ơn ơi, cho em xin tấm tập thể nào. Vô. Đi dạo cung đường này thì mọi người sẽ thấy những nghệ sĩ đường phố biểu diễn ở trên đường. Từ làm ảo thuật tới trình diễn âm nhạc. It's this one. No, right, okay. A knife goes under the under the left leg. His trousers are tighter than they used to be. Proper trick number 2. Bạn này có giọng rất là khỏe, nói chuyện rất là vang, dù không cần loa hay là âm thanh mà có thể vang khắp cả khu phố cổ luôn. Yes, go. Go. I know what you're thinking. You're bringing the same thing. The audiences have fought worldwide. Hay ha, nhanh tay ghê trời. The only reason I do that is Đi cuối phố cổ phố đi bộ của Edinburgh thì mọi người sẽ tới một lâu đài. Bây giờ thì đoàn đã đến với thành phố Glasgow. Glasgow là một trong 3 thành phố lớn nhất của nước Anh.
Dù Edinburgh là thủ phủ của Scotland nhưng mà Glasgow mới là thành phố lớn nhất của vùng Scotland nha. Bây giờ hãy cùng tham quan một vòng thành phố Glasgow nha. Nói gì giờ chợ ở đây không biết nói gì trời. Đây giới thiệu gì vậy? Hả? Ý, con gì đây? Một con bồ nông hả? Phải con bồ nông không? Bồ câu? Hay là bồ tao? Không biết bồ ai nữa, mệt ghê. Một trải nghiệm cực kỳ tươi mát đó là chúng ta sẽ được đi du ngoạn ở trên mặt hồ Windermere. Một cái con hồ cực kỳ lớn, rất là trong xanh, nằm ở giữa đường ranh giữa nước Anh cũng như là Scotland. Ôi, mọi người xem thật là xanh tươi, thật là mát lành. Ồ, nhìn đâu cũng thấy toàn là đồi núi xanh rờn à. Hôm nay là ngày thứ 3 của hành trình và đoàn sẽ di chuyển từ Glasgow đi về Manchester, và dọc đường thì chúng ta sẽ được đi du thuyền. Xin chào mọi người. Hôm nay là đầu tiên được lên kênh của Phao Xe Dịch. Mình rất là vui. Sài Gòn đang nóng, ở đây rất là lạnh. Đã, cảm giác rất là đã. Thật sự thì ẩm thực của nước Anh thì rất là ngon. Từng đi châu Âu rồi thì mà mình có thể thích nghi được cái môi trường ở châu Âu, ăn uống của châu Âu. Thì mình hãy thích nghi. Anh ăn đồ ăn châu Âu chịu không? Không được. Thật sự là phải có ngon là ngon, có này có kia, có như là món này món kia ta thay đổi luân phiên thì nó sẽ cảm giác nó sẽ ok hơn. Sau khi đi khoảng 2 tiếng từ hồ Windermere thì bây giờ cả đoàn đang có mặt tại một cái động quỷ. 2, 3. Đó chính là quỷ đỏ Manchester United. Một sân vận động rất là lớn, rất là nổi tiếng dành cho những ai fan hâm mộ của bóng đá. Trời ơi, bình thường dù không có coi đá banh nhưng mà nghe tên tuổi lừng lẫy của Manchester thôi thì ai cũng muốn tới đây để mà chụp hình, quay phim, check-in tới đây một lần. 2, 3. Rồi đứng được đông nhất nha, đếm nha, thi nha. Coi té, giữa chân té. Trước khi đến với thành phố Chester thì trên đường đi sẽ tạt ngang một sân vận động, đó là Etihad Stadium, sân vận động Etihad. Rồi hôm qua chúng ta đã được đi tham quan quỷ đỏ, bây giờ sẽ tham quan ma xanh. Toàn là quỷ với ma không à. Manchester đỏ là câu lạc bộ hỏa, còn bên đây là câu lạc bộ thủy, xanh với đỏ. Đây đoàn rất là háo hức để tham quan, đặc biệt là những ai yêu mến những cái câu lạc bộ bóng đá của châu Âu thì vào đây là hết sảy luôn. Như mọi người thấy rồi đó, đi châu Âu chủ yếu là chúng ta sẽ đi tham quan những cái câu lạc bộ bóng đá, nào là ở Tây Ban Nha, ở Pháp, ở Ý, rồi bây giờ ở Anh cũng đi tham quan những cái câu lạc bộ bóng đá nữa, những sân vận động như thế này. Đây Etihad, sân vận động Etihad. Trời, xây lâu lắm rồi đó, từ năm 1894 hả. Manchester đỏ thì chúng ta thấy kết hợp với Adidas, còn Manchester xanh là kết hợp với Puma. Bây giờ chương trình hôm nay là sẽ đi vào trong sân vận động tham quan luôn. Thắc mắc là tại sao ở xứ Việt Nam mình nào là sân vận động Phú Thọ, sân vận động Mỹ Đình đều miễn phí đi vô tham quan, mà ở đây phải mua vé để vô coi chứ. Đây là hướng dẫn viên hôm nay. Oh yes. Yeah. Hello. How are you? I'm not bad. How are you? Oh wow, brilliant, amazing. Do you like Manchester City? You like Manchester City? Yes. Yes. Amazing. Do you like Manchester United? A little bit. Less than Manchester City. Okay, good. Good. That's what I want to hear, mate. Yeah. Yeah. So like I said, right now 54,000 in total. However, 54. Oh, 54. Yeah. Sorry. Over 54. Right now, yeah. 54. Yes. 54.000. Bây giờ là 54.000. Now, where we're sitting right now, this is the loudest singing section for Manchester City.
and in between those grey barriers on the first tier, the second tier, and the third tier, that is where the away team will sit as well. Giống như là tất cả các sân vận động mà chúng ta biết á, thì thông thường là 90% là dành cho đội nhà và 10% là dành cho đội khách. Đội khách là ở nguyên một cụm chứ không có rải rác. Rải rác là nhiều khi không có được an toàn. Yeah, exactly. The closer you are to the centre. Tại vì á là mình sẽ thấy những cái box, mình thấy cửa kiến không à, thì thường là những cái box đó là được đặt chỗ riêng. Mà anh có hỏi giá đó thì anh mới hỏi Steve là giá khoảng nhiêu, tại vì nó tùy thuộc á. Tại vì thường trong các sân vận động sau này á, nó có cái box riêng. Đó là cái cách mà họ làm á, dành cho khách VIP gia đình. Ví dụ như mình có thể mua nguyên mùa hay là mình mua 5 năm cũng được. Tùy theo sân vận động, tùy theo cái quy định của họ. Thì ví dụ như một cái box như vậy có thể là 8 người, 10 người hoặc là hơn. Tức là ăn uống rồi giải trí và mình xem riêng thôi. Rất là thoải mái trong gia đình của mình, trong nhóm bạn của mình, trong công ty của mình là mình có thể đặt được mấy cái box đó. Anh là fan của MU, nhưng mà lần đầu tiên anh được vô trong cái sân vận động mà lần từ nhỏ anh đã coi TV rất là nhiều lần. Mà lần đầu tiên có cảm giác tôi vô mà thấy được cái sự gọi là hoành tráng, khủng hoảng như vậy luôn, quá lớn luôn. Anh vô sân vận động thấy sao? Ok, quá đẹp, sân vận động rất đẹp. Rồi, ấn tượng điều gì nhất? Ấn tượng nhất là cái xây dựng sân vận động là cái bố trí thật là đẹp, tuyệt vời để cho người khách ngồi trên tầng 3 vẫn thấy rõ những cầu thủ đang thi đấu. Rồi thích màu đỏ hay màu xanh? Thích màu xanh nhiều hơn màu đỏ. Màu xanh là màu hy vọng. Màu xanh là màu hy vọng. Áo đó nhiêu chị? Khoe lên. Nhiêu tiền? 127 bao. Là một cái hả chị? Hai cái, 127 bao. Là đã giảm rồi đó hả chị? Giảm nhiêu hả? 10%. Giảm 10%. Mình vô sân rồi mình la làng rồi đó nên mình giảm. La nhiệt tình nên được giảm 10%. Rồi sân vận động này anh nhìn tổng quát thấy sao? Ấn tượng không? Rất là ấn tượng, rất là quy mô. Thật sự là lần đầu tiên đến sân vận động này nhưng mà tôi cảm nhận được điều đó. Thực tế trên sân vận động và được vào sân xem thực tế sân ra thế nào, sân tuyệt đẹp, tuyệt vời. Thank you. Hello. Xin chào buổi sáng mọi người từ thành phố Manchester. Đây là khách sạn Doubletree Hilton ở trung tâm của Manchester nha. Hôm nay thì đoàn sẽ khởi hành đi từ Manchester đi qua Chester. Đây ngay trung tâm của thành phố Manchester, một trong những thành phố lớn nhất của nước Anh. Đi ra đây thôi là ở ngay trung tâm rồi nha. Đi dạo vòng cho mọi người xem thành phố trung tâm downtown của Manchester. Đây khách sạn của mình ở trên này. Trời ơi, đây là cảnh nhìn từ khách sạn của mình ở ngay trung tâm của Manchester nè. Bây giờ mới có 9-10 giờ tối mà không có bóng người đi qua đường nữa. Thuộc dạng thành phố lớn của châu Âu nè, của nước Anh nè. Mà xoay vòng coi nè, đường phố trung tâm vậy đâu mà vắng tanh nè. Không ai ra đường chơi chứ. Bên mình ban đêm mà càng nhộn nhịp càng vui, bên đây càng tối là càng vắng. Mới diện đồ trang điểm chuẩn bị ra đường, nhìn cảnh này hết muốn xuống đường. Còn ở đây đó chính là nhà ga trung tâm của Manchester. Nên mọi người thấy lưu lượng giao thông rất là đông, người ta đi tới đi lui để mà đi làm việc. Rồi bây giờ thì sẽ lên xe để tiếp tục di chuyển tới Chester, một thành phố cổ. Thôi thì đồ Tây người ta sẽ ăn 3 món khai vị. Hôm qua thì mình ăn khai vị súp cà chua, hôm nay thì mình sẽ ăn bánh mì. Bên mình là bánh mì chấm nước tương, nước mắm, còn bên này là chấm dầu gì đó, dầu ô liu. Rồi có gì đen trong nữa ta? Đen là cái rượu. Rượu à? Mình sẽ thêm chua cái gì? Ôi, từ Manchester thì bây giờ mình đang có mặt tại Chester. Rồi thôi, đoàn đang chụp hình tranh thủ. Bởi vì đây là phố cổ có thể nói là đẹp nhất của nước Anh và một trong những phố cổ đẹp nhất của châu Âu. Với những cái căn nhà có lối kiến trúc khá ấn tượng. Đây sọc dằn sọc kẻ trắng đen. Theo như kinh nghiệm của mình đi rất là nhiều nơi thì mình thấy là có hai dạng đi du lịch. Một là tham quan, hai là khám phá với những đất nước. Đi tham quan như là châu Âu thì mọi người nên đi theo tour, bởi vì mình sẽ đi tham quan được nhiều nơi hơn, cũng như là đến được nhiều chỗ và lại chi phí sẽ tiết kiệm hơn.
Còn những đất nước mà mang tính chất khám phá thì mình có thể đi tự túc, bởi vì mình cần thời gian để mà đi trải nghiệm mà. Còn ở đây thì mình sẽ đi tham quan nhiều thành phố của nước Anh. Mọi người thấy bữa giờ mình đi cũng khá là nhiều rồi đó, từ phía bắc của nước Anh cho tới London xuống phía nam luôn. Trời, đây phố đi bộ nè, đẹp chứ, khu phố nhìn gọn đẹp chứ, kiến trúc lạ nè. Thấy chỗ này là ok nhất của nước Anh luôn rồi đó. Đối với nước Anh thì chúng ta phải nhắc đến một đại văn hào, đó chính là Shakespeare với những tác phẩm để đời như là Romeo, Juliet, rồi gì nữa. Nhiều tác phẩm nó không biết tác phẩm đó à. Cái gì, đây là nhà hả? Phải không? Ôi, nhà của Shakespeare nha, không lẽ ở đây mà ngài Shakespeare có thể viết ra những tản văn đi vào lòng người sao ta? Nhà cổ đã ha. Phải bức tượng của đây William Shakespeare. Cả một khu phố mà chỉ có một cái phái đoàn Việt Nam tới đi tham quan thôi trời, không có ai khác luôn. Sao kỳ á. Chỉ có đoàn mình luôn á, không có du khách, không có người bản xứ gì đâu, yên tĩnh gì đâu hết trời. Mô hình rất là nổi tiếng của nước Anh nè, với Mr Bean nè, Nữ Hoàng ha, mấy cái bộ phim hoạt hình rồi đó mình coi rồi nè, để gần gần lại mới thấy được rõ mà. Mr Bean là ông Đậu, ta hay nói vợ ông Đậu. Ở này Shakespeare đấy hả? Ở Anh này có một thành phố mang tên gọi rất là ngộ là thành phố tắm, thành phố Bath. Bởi vì không biết là có phải là vì ở đây có một cái nhà tắm thời La Mã không, Roman Bath, nên thành phố này tên là thành phố tắm, thành phố Bath. Đây cũng là một cái phố cổ. Phố cổ này thì cũng không quá lớn đâu. Bây giờ mình vô trong để xem người La Mã đã xây dựng những cái công trình từ thời La Mã như thế nào, đặc biệt là cái nhà tắm công cộng này nha. Ở đây có ông này cũng chơi saxophone hay ghê trời. Thật ra thì để tìm hiểu về cái thời La Mã và những cái kiến trúc đặc trưng của người La Mã thì chúng ta phải để ý. Nhưng mà ở đây vẫn còn tồn tại một kiến trúc là một cái bể tắm công cộng của người La Mã vào thời xưa, được xây vào khoảng thế kỷ thứ 12. Dưới này thì hồ sâu 1,6 m nha. Trời ơi, cái này mà cho tái hiện lại người La Mã ngày xưa hả, bơi quằn quại cái này chắc coi đã dữ vậy. Không có ai tái hiện lại hết trơn. Giờ chỉ là một cái công trình đầy rêu phong. Nè, ở đây còn tượng của người La Mã đồ ha. Ta nói nước Anh là gì, đế quốc rộng lớn nhất thế giới khi mà đi chinh phạt rất là nhiều vùng đất. Nhưng mà trước đó thì người La Mã cũng đã từng tới Anh để mà chinh phạt. Và đây chỉ là dấu tích còn lại của người La Mã trước khi họ rút về nước. Ở đây thì có 2 tầng, chúng ta sẽ được đi tham quan tầng trên, sau đó sẽ đi bộ xuống tầng dưới. Nước giờ còn nóng không anh? Vì sao thấy không có bốc khói chứ người ta? Chút xuống dưới rờ thử rồi đi. Nước đây đâu có nóng đâu trời. Thế nó lạnh ngắt rồi nè. Lạnh ngắt rồi, đâu có nóng đâu. Ở đó kìa, bọn tắm kìa. Này là bể tắm công cộng, không giống như hồ bơi vậy đó. Còn ở trong có phòng xông hơi nè, có phòng thay đồ nè, phòng massage nè. Nữ riêng, nam riêng nha. Một ề luôn. Quá trời trái cây à. Ở dưới nấu nhiệt lên hết ta. Ở dưới nung gì lên đó để nóng ở trên nè. Đây là Cardiff, là thủ phủ của xứ Wales nha. Giờ thả mọi người xuống đây để nhảy nhót chơi thôi. Bên xứ Wales này thì rất là gần với Bắc Ireland. Thông thường thì mọi người rất là dễ nhầm lẫn Iceland với Ireland. Bắc Ireland và Ireland là khác nhau nữa nha. Bắc Ireland là thuộc nước Anh,
Còn Ireland là một đất nước cộng hòa của khối Liên minh châu Âu. Trời ơi, xứ sở mà gì cũng miễn phí ha. Bánh snack miễn phí, bánh quay miễn phí nha. Ôi, cứng quá à. Ngon ngọt. Mà sao bên đây làm bánh hình khúc xương ngọt rồi trời. Để đi cô. Rồi kêu lên London. London. Mọi người sẽ được đi cảnh vật cũng như là thành phố từ thấp lên cao. Từ phía Bắc chúng ta sẽ dần dần đi xuống phía Nam. Từ những cái nơi rất là vắng vẻ thiên về thiên nhiên hơn thì sẽ đến London là địa điểm cuối cùng mà mọi người sẽ được thấy trời ơi cả ngàn người đi bộ trên đường phố, một thành phố rất là tấp nập. Đặc biệt ở đây không khí giống như vỡ òa lên. Mình đang đứng trên cây cầu Westminster. Từ cầu Westminster chúng ta có thể quan sát cả tháp Big Ben rất là nổi tiếng. Và xéo bên kia là London Eye, là con mắt của London. Bởi vì lên đó thì 30 phút ngồi theo cái vòng xoay thì sẽ ngắm toàn cảnh của London nha. Hình như là đây là cái vòng xoay bự nhất thế giới luôn hay sao á. Mình nhớ có một vòng xoay giống vậy ở bên Singapore nè mọi người. Kiến trúc gì thiết kế giống luôn á. Trời ơi, nhìn cái công trình giống như đá sa thạch vàng hay sao á, mà nổi bật quá ghê luôn trời. Màu vàng cả cung điện luôn, ồ cả cái tháp Big Ben luôn nè. Đẹp hơn cái cung điện Buckingham nữa. Ai? Thôi chụp đây đẹp nè. Chụp hình đây đẹp nè mọi người. Chụp hình góc đẹp nhất là phải lên cây cầu Westminster để mà chụp xuống tháp Big Ben nha. Thật ra thì nhìn London rộng như vậy thôi nhưng mà tập trung chỉ có một nhúm ở chính giữa trung tâm. Can I take a photo? Trời ơi mọi người coi bên này nè, người ta có ý thức về bảo vệ môi trường chưa? Hạn chế đồ nhựa nha. Đồ nhựa dùng một lần. Ở Việt Nam mà mình mặc như thế này mà ra đường kêu gọi mọi người hạn chế đồ nhựa chắc người ta nói mình rảnh quá. Thank you sir. Thank you. I support you. Very kind. Thank you very much. No plastic. No plastic. Yeah. Mà trên người mình quá trời đồ nhựa luôn. Còn ở đây mọi người sẽ được nghe những cái tiếng rất là đặc trưng của xứ Scotland cũng như là Anh. Đó là những người đàn ông mặc váy mà thổi kèn thế này. Nghe hơi chói tai chút xíu. Họ giống như là ai có đồng tiền xu lẻ thì bỏ vô. Họ ủng hộ những người mà giữ gìn bản sắc của nước Anh. Đặc trưng bên này đó chính là toàn là màu đỏ. Hồi trước mình tưởng đâu là đi Trung Quốc mới có màu đỏ, ai về đi qua nước Anh cũng màu đỏ không. Xe buýt đỏ, xe buýt đỏ, nhà cửa cũng đỏ. Rồi trang phục của những thị vệ lính canh cũng toàn màu đỏ. Vậy mà mấy anh mặc đồ đen trời. Mọi người biết về nước Anh qua những cái nhân vật hay là bộ phim nào? Với mình thì nào là Harry Potter, rồi nữ hoàng Elizabeth, nữ hoàng Victoria, trò chơi vương quyền, Harry Potter, rồi ai nữa? Không có nhiều lắm. Nhưng mà mình biết về London và ấn tượng đầu tiên là hồi nhỏ mình coi phim hoạt hình 101 cho đốm á. Trời ơi, hồi đó thấy một thành phố London cổ kính nhìn đã ghê luôn. Nhìn bởi vì qua đây mình thấy người ta dắt chó đồ, đặc biệt là chó đốm nhiều lắm nha. Làm mình nhớ tới những cái cảnh trong bộ phim Walt Disney ngày xưa. Đây là những thành viên xuất sắc, nói chung là thời trang nhất trong đoàn đây. Rồi bây giờ mọi người bữa giờ đi thì ấn tượng với nước Anh như thế nào? Em hả? Anh nói trước đi. Ấn tượng nhất là cái tháp Big Ben và cái tháp đôi hôm qua mình đi phải không ta? Cái cầu. Cầu đôi, cầu tháp. Rồi. Từ cầu London thì mình đã tới được cầu tháp, một biểu tượng của nước Anh đây. Rồi cầu này dài 244 m và tòa tháp hai bên là cao 64 m. Và ở giữa có thể mở lên nha, nó sẽ mở lên thế này để mà tàu thuyền có thể đi qua.
Mà không biết khi nào nó mới mở cho mình coi nữa trời. Còn Kha thì ấn tượng nhất về cái cung điện Buckingham, tại vì cái thể hiện cái sự gọi là hoàng gia, sự hoàng gia nó rất là lộng lẫy đẹp. Mình đã đi bao nhiêu nước rồi mà tại sao lần đầu tới nước Anh đúng không, mà tại sao lại chọn nước Anh để đi du lịch? Đi bao nhiêu nước hả? Cho nó đủ bộ combo. Đi nhiều quá nên giờ chọn Anh để đi cho đủ bộ combo. Mình đã đi với chìa khóa du lịch bao nhiêu nước rồi? Cũng từ đầu đến cuối cũng gần 20. Coi dữ vậy. Cũng gần 20 nước. Wow. Ấn tượng nhất là Anh xe dịch. Đúng rồi, không, chuyến này bất ngờ nhất là được chung Đồng hành với anh xe dịch. Đồng hành cùng với anh Pahoka. Không, thật sự là rất là thích ở London thêm vài ngày nữa. Nhưng đó là tháng sau. Tháng sau đi nữa. Lại nữa hả? Wow. Tháng sau vòng lại. Tháng sau mình cũng y hành trình này luôn. Y vậy luôn. Mà mình đi với ai? Đi thêm 7 thành viên nữa. Quá mát mẻ. Quá ok. Good. Quá nắng. London đẹp lắm mấy vị ơi. Rồi đi kết bốn vòng luôn. Yes. Được luôn hả? Thầy luôn hả? Đi vòng giữa London thôi. Fan. Cung điện Buckingham, cô giống như Nhà Trắng của Mỹ vậy đó. Đây là nơi làm việc của Hoàng thất, Hoàng gia Vương quốc Anh. Hồi trước thì đây chỉ là nơi làm việc thôi, nhưng mà từ khi nữ hoàng Victoria lên ngôi vào năm 1837 thì nơi này chính thức trở thành nơi làm việc của nơi ở của Hoàng gia Anh luôn. Trong cái sở chứng khoán Sài Gòn á. Đúng rồi, thì khu đó, chỗ khu Hàm Nghi rồi đó, y chang luôn, chú Trúc á. Trang phục của binh lính thị vệ đặc trưng của Vương quốc Anh. Mọi người tới đây vào khoảng 10 rưỡi nha, tới 11 giờ ở đây sẽ có diễu hành của binh lính, giống như họ đi thay ca vậy đó. Quá trời đông mà người tập trung ở đây. Trăng, một bạn rất là trẻ, sinh năm 98. Dạ. Thiệt ra visa Anh không có khó lắm đâu mọi người, rất là dễ luôn. Chỉ cần mình chứng minh đủ tài chính, đưa đầy đủ giấy tờ học tập của mình thì họ xét nhanh lắm. Em là 2 tuần. Cái mình thích nhất ở visa Anh đó là không cần phải nộp giấy tờ bản gốc nha. Tất cả mình chỉ cần scan hoặc là chụp hình, mình đăng lên website, rồi trong vòng cỡ 2 đến 3 tuần là đã có visa. Mà cũng không cần phỏng vấn như là visa Mỹ nữa. Rồi sau khi visa đi du học ở Úc đúng không? Rồi bây giờ qua Anh thì em có thấy là cuộc sống ở đây hay là nó có khác gì ở Anh không? Ở Úc không? Dạ có, nó cổ kính hơn, đi đường phố cổ kính hơn, nhưng mà điểm chung là những cái kiến trúc ở Anh với lại ở Úc á, nó cũng tựa như nhau, và cái không khí ở Anh với ở Úc cũng giống nhau nữa, rất là thoải mái. Bữa giờ Trăng qua đây là đi kiếm chai miết luôn, mà không phải là chai Anh nha, chai Ấn Độ, là món trà sữa rất là đặc trưng của người Ấn Độ. Dạ. Mọi người cũng có thể món đó. Đúng. Gốc của anh hả? Dạ. Món chai á hả? Dạ, chai mà chai anh trà nói sữa là chai latte là một món trà sữa của gốc người Anh. Nhiều khi mình ước là ở Sài Gòn chỉ cần những công viên như thế này thôi, vừa có hồ, vừa có không gian xanh mát, rộng rãi, thoáng đãng thế này, thì không cần đi đâu xa, không cần phải đi Phan Thiết, không cần phải tới Vũng Tàu, mà chỉ cần ở Sài Gòn để tận hưởng không khí trong lành như thế này cũng đã nữa. Mà tiếc là ở Sài Gòn mình quá là chật chội, ngột ngạt nha. Còn ở đây chỉ cần thư giãn, người ta sẽ đi vô những công viên như thế này, tận hưởng tắm nắng, rồi hít mùi hoa, rồi chim cò sóc đồ tá lả chứ. Giờ đây đi chân vịt nha. Qua Anh đi chân vịt lương cao chứ nha bà con. Công việc khỏe lắm, chỉ lấy bánh mì xé ra cho mấy con vịt nó ăn. Vậy trời đất hết rồi. Im coi nói chuyện nhỏ nhỏ thôi mấy bà nội. Vậy trời chứ. Đừng có lộn. Tập trung nè, nghe thuyết trình nè. Ồ, dễ thương quá. Vuốt luôn rồi nè chị Trang. Ôi cái này gì à? Sherlock Holmes. Đi ngang cái gì? Cái này phải nhà Sherlock Holmes ta? Bảo tàng Sherlock Holmes. Ủa đóng cửa rồi trời. Sherlock Holmes là một nhà thám tử vào thời triều của Victoria vậy hả? Của nữ hoàng Victoria. Mấy trăm năm rồi tài. Ai tới đây cũng phải chụp hình á, mọi người cứ đi ngang thì ghé bảo tàng Sherlock Holmes. Còn đây là kế bên bảo tàng Sherlock Holmes là có Battle. Battle là một nhóm nhạc nổi tiếng của Anh nha. Những ai mà thập niên 70, 80 thì biết ban nhạc Battle này cũng như là ABBA ở nước Anh. Hôm nay đường phố đông đúc nhộn nhịp ghê ta. Ôi một cái gì đây? Ôi cái trạm này có tháp Big Ben trên này nè.
Mọi người tới Anh thì nhớ chụp hình, một là với những cái buồng điện thoại màu đỏ, và thứ hai là mấy cái những cái buồng bưu tá, bưu thiếp nè. Một khu chợ rất là nổi tiếng ở London đó là chợ Borough, nằm ở kế bên cầu London. Bước vô đây thì mọi người sẽ thấy là một cái cửa hàng bán những cái đồ của châu Á mình. Qua đây mới thấy nước mía nha, mà nước mía ở đây không có thời rẻ nữa, thèm thấy mồ luôn, không dám uống. Một ly biết nhiêu không? 9 bảng là gần 300.000 một ly. This one how much? 550. Này là 5 bảng rưỡi nè, là cũng 150 rồi, 150 tiền Việt một túi gì đó, mà sao cái màu ngộ người ta. Đây rồi, ở đây coi thanh long, nhiều trái nè, có mít nè, có thanh long nè. Ôi, giải cứu thanh long đưa qua đây á hả, là có lời lắm nha. Một trái thanh long ruột đỏ là 7 bảng, là khoảng 250.000 một bảng, một trái. 250 nha, trái nhỏ xíu à. Này nông sản châu Á không à. Đồ châu Á qua đây có giá ghê trời. Này 100 gram 3 bảng là 100.000, 100 gram. Ui, 100.000 gram, ký là 1 triệu, phải không? Ở xứ Tây này ta nhìn trái này ta không biết trái gì cho nè, mà vừa bự vừa gai, vừa cái mùi rất là hăng nữa. Bên mình thì thấy thường ha, bên đây người ta thấy lạ. Chảo đó là bán qua cái bơ gì trong đó. Cái chảo chà bá nè, giống như món ăn Mexico nè. Cái chảo quá trời bự rồi. Nè. Mà ta để cái nước cho nó rút từ từ nha. Giống như khìa vậy đó, cơm khìa vậy đó. Đây, mọi người thắc mắc là đặc sản của Anh là gì? Đó. Cá chiên bột với khoai lang chiên, khoai tây chiên. Mà giới thiệu đây là cái gì? Đặc sản nước Anh nha. Fish and chip, là chỉ có đơn giản là chỉ có cá với khoai tây chiên thôi. Này là gì, món ăn ưa thích của quốc gia luôn nha, quốc hồn quốc túy của nước Anh nè, từ năm 1860 rồi đó. 15 bảng Anh nha bà con. Nặng chanh lên ăn cũng đỡ ngán xíu, mà trời ơi nuốt không nổi luôn. Vlog nước Anh này trị giá là 80 triệu đồng và được tài trợ đồng hành bởi công ty chìa khóa du lịch cho chương trình tour Anh 8 ngày. Chị Phương, mọi người thấy chị Phương có quen không? Ai đến chợ Bình Điền thì lấy mối ha, lấy mối của chị Phương là nhận biết liền luôn. K1029. Từ bán khô mà đi khắp thế gian nha, đi từ khắp thế giới luôn. Thường là đi tin tưởng bên chìa khóa du lịch hơn. Đó, nếu mà chị có đi tour thì chị sẽ đi bên chìa khóa du lịch. Rồi tour này thì chị mua bao nhiêu tiền? Chị mua là 75 triệu, làm visa là 6 triệu 500 nghìn. Con gái chị được giảm 5% là 5% hả? 5% là 71 triệu 250 nghìn. Vậy là tour bao gồm tour với visa luôn là cỡ 81 triệu một người. Trung bình là nếu mình muốn đi Anh chơi, mỗi ngày mình sẽ chia ra 10 triệu để được tới nước Anh chơi trong vòng 8 ngày. Rồi bữa giờ đi vé máy bay là hàng không 5 sao, khách sạn là ok, tất cả các cái. Rất tuyệt vời, mọi người có thể trải nghiệm một lần đến nước Anh. Ăn khô không mà tiết kiệm đi quá trời đi. Chị là ở nhà là chị thường ăn khô, nhưng mà chị đi chơi là chị ăn được Tây. Như là tới nước Anh. Nước Anh như một bức tranh rất là đẹp, tuyệt vời. Chị Phương bán khô đi khắp thế gian nha. Bữa nay mua được gì con? Dạ mua được chili cát. Pha lên coi. Dễ thương quá. Con này nhiêu? Triệu mấy hả? 1.056. Quá dễ thương. Mình cũng không biết con này con gì mà xong mấy bạn trẻ quá trời thích rồi. Mê. Đây em này cũng đi bên chìa khóa du lịch nhiều đòn. Là đi từ châu Âu, châu Úc, Nhật, Hàn Quốc. Rồi. Tuyệt vời. Chào mừng từ Birmingham. Nhưng mà do là cũng có nhiều người nhập cư vượt biên qua đây nên móc túi ở đây cũng nhiều nè. Mọi người qua đây phải cẩn thận. Túi xách, tư trang, điện thoại, bóp dí. Tiền thì phải chia ra nhiều nơi để mà cất giữ. Tới đây một cái là London đã cho mình một bất ngờ luôn. Đó chính là bị mất một cái điện thoại. Và sau đó là game luôn. Rồi bữa giờ đi chơi một cái là hết vui. Hôm qua bạn mình đi chung nhóm bị móc cái điện thoại ở trong cái shop Chinatown Bakery này nè. Ở trong đó đông lắm nha, cẩn thận. Để đồ điện thoại sao hỏi chút xíu thôi bị móc rồi. Chinatown London này có chút xíu cũng không có rộng đâu.
Đây, nếu mà mọi người có tới London mà muốn tìm một cái khu rẻ để ở và ăn thì khuyên mọi người là nên ở vòng vòng khu này nha. Cái này gọi là King Cross Station. Ở đây vừa có tàu điện ngầm, rồi vừa có tàu mà để liên thành phố, đi từ thành phố này qua thành phố kia đi du lịch khắp nước Anh luôn cũng được. Nó một cái công trình rất là lớn ngoài sau. Và bên đây là một cái nhà ga khác, giống như ga tàu nhanh vậy đó. Ôi, trong nhà ga King Cross mọi người có thể đến cái nơi mà Harry Potter đi học nè, platform 93/4. Trời ơi, phải xếp hàng như này để mà chụp hình. Chỉ cần mà có một chạm vậy thôi, xong làm nhiều cái ta. Kìa, có chiếc xe đẩy rồi có bảng hiệu rồi có người hướng dẫn chụp hình thôi à. Này mấy trẻ em thích lắm nha. Nhà ga 93/4. Ở đây có ca hát rồi nữa nè. Khu này rất là vui nhộn nhịp, nhiều người nhập cư ở đây. Mình thấy ở đây thì người da màu với người Ấn Độ đông. Đây là King's Cross Square nè. Nhớ tìm chữ King's Cross nha. Rồi ngoài ô của Anh nè, có những cái kênh đào thế này, người ta ở trong những cái giống như cái đò hay cái gì gọi là cái ghe hả? Ở trên cái kênh nè. Ở trên kênh hai. Ở kênh nè, ngộ ghê trời. Trời ơi, đây giống bông điên điển như người ta. À. Màu bông điên điển cái này màu tím nè. Thì cha bông điên điển luôn nha. Mọc ở bờ sông nè. Về luôn. Hái bỏ vô mì, vô bún cá ăn được à. Đi mẹ ăn tắt thở luôn. Ôi. Để cặp bến vô đây là phải đặt trước nha. Này không biết gọi là đẳng cấp gì để tận hưởng cuộc sống ở đây. Này là lên đên trên tàu đi từ miền đất này tới vùng đất kia nè. Lâu lâu là cứ phải di chuyển. Giờ là ta ở trong này luôn, mua ở trên này. So they have to move on every 2 weeks. Cứ 2 tuần là phải di chuyển hả? Over summer, yeah. Yeah. Where are you going? I'm going home now. Little Venice. Where's your home? Is it near here? Your home? It's over there. Yeah. Penny Bridge. Đẹp quá quá trời nhà. Have a good day. Yeah, Good day. Bye bye. Hey. Nice boat. Is this your house? It's not my house. It's my hobby. Yeah. Hả? Hobby, like Hobby là cái gì? like for fun. Oh yeah. Hobby. Where are you My guys friend's from? boat. Thailand. Thailand. Yeah. Second, was it Kathmandu? Bangkok. Okay. I was in Vietnam 2 weeks ago. You I was in I Bangkok was in Ho Chi Minh. 2 months ago. I was in Bangkok. Chưa mà. I Vậy love là cái này giống như mấy cái du thuyền thôi mà trên cạn. Mobile home. Mobile home. Lab. This is look like mobile home rồi. Cặp phun caf. Cái kênh này dơ thấy ghê luôn trời. Không có người dọn kênh hay sao? Nước thải xà bông gì thải đến đây luôn nè. Cũng có người đi vớt rác nè. Để vớt rác vệ sinh nè. Không, đâu phải đâu, bơi thôi mà. Đang bơi đi ra ngoài chứ có vớt rác gì đâu. Rác không mà, trời ơi có ai vớt đâu. Ớn thiệt chứ. Rồi đây là phòng ở London nha. Ở đây chi phí đắt đỏ lắm, phòng nhỏ xíu mà tới 3,5 triệu một đêm nè, 3 người ở. Phòng ở đây toàn là giá resort ở Việt Nam không à. Bởi mới nói chứ Việt Nam mình sướng không? Ở resort mà giá rẻ, trong khi ở đây phòng cũng mắc mà ở chật chội. Khách sạn cổ kính không? Còn có ăn sáng nữa mà ăn sáng toàn ngũ cốc không à. Bởi nói Việt Nam mình sướng gì đâu. Mà bên đây lấy phòng cũng khác giờ Việt Nam nữa nha. Việt Nam là từ 12 giờ trả phòng lúc 2 giờ, còn bên này là 4 giờ chiều mới được lấy phòng, mà 11 giờ bắt đầu đuổi ra. Đây là quang cảnh khách sạn. Nếu mà mọi người tới London mà không biết ở đâu thì có thể chọn khu này, mình thấy là giá hợp lý nhất, nói chung là chịu đựng đói. Giới thiệu mọi người một cái cung đường mà có rất là nhiều quán ăn, quán của người Việt. Đây là quán miền Tây. Đây là nhà hàng Sen Việt. Còn đây là quán Tây Đô nha. Còn là nhà hàng Việt Nam. Mọi người thấy thì có rất là nhiều quán cửa hàng Việt Nam ở khu này. Mà mình tới đây là để ghé thăm một bà chủ quán
của một cái quán ăn cực kỳ nổi tiếng. Mọi người cùng đợi coi đó là bà chủ của quán ăn nào ha. Mình đã tới được nhà hàng Sông Quê, nhà hàng Việt Nam đậm vị hương vị Việt ở xứ Người tại Lung Lung, An Le, nước Anh. Bây giờ mình sẽ vào trong để gặp bà chủ. Món ăn ở đây rất là đặc trưng kiểu miền Tây luôn. Ăn món nào là chắc món đó nha. Từ canh chua cho tới các cá kho, rồi còn bánh khọt, bánh xèo nữa chứ. Đây là chị Ánh, là chủ của Sông Quê. Cái khởi nghiệp của mình lúc đầu như thế nào rồi? Chị qua đây hồi đó 20 mấy tuổi. Rồi xong chị lập gia đình. Lúc đó hai chồng không có tiền, anh không có tiền. Anh mơ ước là mở giống như một cái quán ăn nhỏ nhỏ, cũng vòng vòng mới được lấy được cái tiệm này. Thì chị nghĩ là cũng như làm để cho gia đình đủ sống, cộng đồng người Việt. Nhưng mà không ngờ chị mở ra được 3 tháng thì có báo nó tự viết lên. Chị có người trong bếp ra phụ làm bây giờ. Chị thì cũng còn bán măng dẻ đó, cho nên cũng chạy qua chạy lại thôi, cũng đâu biết làm đâu. Cái vô ngày thứ 3, người ta khách nó điện thoại là nó book bàn. Thì chị mới nói khùng, bữa nay mà book bàn, từng đường mình vắng mà mình mới mở mà. Tự dưng ngày đó thứ 3 nó xếp hàng dài ở ngoài kia luôn. Nhờ lên báo đó, đúng không? Báo nó viết từ giờ báo mình không thể tưởng. Tổ chức tham ao, tổ chức sự kiện đó. Thì chị vô nhiều người nổi tiếng lắm. Mình mà đó mình quê, đi vô mà áo dài mình. Hồi đó mình xả chị nó kêu đi taxi, ông chịu đi taxi, mình đi khác, đi tới thì ta đâu có mở cửa mình vô đâu. Tại hotel mà thấy người ta cầm máy chạy mà người nổi tiếng trên truyền hình, toàn là người nổi tiếng không. Đi cái chân chị run đi không được. Vô ngồi bàn cái bắt đầu nó kêu nhiều giải khác nhau. Của mình là Sông Quê là Best Eat in London. Mà chị lên trên đó, cái ông đó người Ấn Độ, mà người đó đài BBC 4 á, đài Channel 4, bạn giải cho anh chị mà người ta vỗ tay. Lúc đó mình được giải gì? Giải The Best Cheap Eat in London. Đầu bếp giỏi nhất luôn. Đầu bếp giỏi nhất. Best Cheap Eat là món ăn rẻ tiền. Cheap Eat. Cheap Eat, món ăn ngon rẻ tiền nhất. 2003 là chị được giải đó rồi. Bắt đầu evening phỏng vấn nhiều báo sang, là phỏng vấn rồi ở Thụy Sĩ, Hà Lan, Mỹ, New York, nhiều bên ASA, trung tâm ASA cũng qua đây nữa. Đây là cúp gì vậy cô? Cúp này nè, The Best Cheap Eat in London nè. Nhưng mà kỷ niệm ngày xưa nè, đúng không? Là 2003 nè. Đúng không? Sông Quê. Mà ý tưởng nào mà mày đặt tên là Sông Quê vậy chị? Sông Quê là hồi xưa chị bán băng dẻ. Các bạn đó Phi Nhung với Thái Châu ca bãi Sông Quê đó. Chị bán băng dẻ nhiều, bán nhiều lắm cái dĩa đó. Thành ra chị đặt tên Sông Quê luôn. Người Việt đến thì đông lắm, sắp hàng mà chờ tô phở nhiều khi 2 tiếng đồng hồ. Chưa ít người làm không, trời nói từ đông. Không có kinh nghiệm mà chị đâu có làm trong nhà hàng đâu chị biết. Mình cũng không có kinh nghiệm tiếp số lượng đông đúng không? Không, mà ở trong bếp không biết ít người. Bếp có 3 người, ở ngoài đây có 2 người mà. Hồi xưa mà xong cái em biết không? Khách sắp hàng lúc mà chị tờ báo đầu tiên á, sắp hàng cái mà mưa nữa, rồi vô đây khách sắp hàng mà đồ ăn ra chậm mà khách vẫn vui vẻ mà nó vỗ tay nó la. Mà chị vui quá, chị có biết gì đâu, không biết bưng đồ, nó lấy order luôn, xăng cái quần lên chạy. Rồi món nào mà ở đây mà Tây họ thích nhất vậy? Món cá kho tộ nhiều người vui lắm. Người Hoa tới đây nó ăn phở nhưng mà nó order cá kho tộ nó ăn kèm. Có tuần trước chị thấy một cái bàn nó đàn ông không à, chứ không ăn cá kho tộ. Mà chị thấy, chị tưởng không mấy đứa ở đây nó order, nó quên order cơm. Chị kêu nó order, cái nó nói không cần. Cái chị nói con rể nó nói, nó hỏi rồi không cần, người ta không cơm. Mà chị đứng nhìn nữa ăn, ông ăn một cái cá kho tộ không à. Chị nói là chắc ông này về ông muốn nước chán. Không mà không có mặn, bên đây con em ăn có kho tộ rồi ngọt, vị như ngon. Khách Việt Nam á, các nước á, tới đây nó ăn nó nói ngon hơn Cali nữa, ngon hơn Pháp nữa, ngon hơn Canada nữa. Nhưng mà chị cũng hạnh diện, chị cũng đi ăn nhiều, chị cảm thấy mình hợp khẩu vị mình. Tại chị người Tây mà. Quê mình là ở Bến Tre. Cái chị nhớ hồi nhỏ mình ở quê á, hay cái màn đi phụ nhà ở quê mà chiều cái đi phụ đám cưới á, thấy người ta nấu gì á, sao bây giờ nó cười lại mình, nó nhớ lại. Chứ hồi nếu mà nói chị là người hay quên, mà sau cái đó cái tự nhiên mình nhớ rồi nhớ từng cái cử chỉ, cái người vớt bọt, cái sao mình nhớ lại cái người ta nấu,
đó chị đi phụ đám cưới á. Hồi xưa mà cái anh sếp nghỉ rồi người này kia bệnh, một mình chị làm 3 chốt, 3 việc luôn, tới 2-3 giờ khuya chị mới về. Sáng sớm là chị vô đây chị nấu sốt rồi trưa lại, rồi sau đó nhằm cái lúc trưa thì anh bè chị đi chăm cứu, rồi sáng đi vô được mà tối ra về đi không được. Ngày ngủ chứ được có mấy tiếng, tại đứng nhiều quá. Không đủ giờ mình làm. Tại thiếu người mà. Bây giờ tụi nó lớn rồi thì đỡ nhiều. Rồi nếu mọi người có tới London nhớ tới sông quê nha. Sông quê à, nói sông quê là biết. Rồi cảm ơn chị nhiều. Cảm ơn em. Dạ.